Thục gia Hoàng Quý Phi tạ thế, rất im lặng, trên mặt còn mang theo nụ cười. Buổi chiều hôm đó, Kim Ngọc Nghiên tạ thế, vì tuyết rơi nhiều cho nên đám cung nhân cũng chay lười vô cùng. Đến buổi tối, đám cung nhân hầu hạ Ngọc Nghiên mới phát hiện nàng đã không còn hơi thở. Tự hồ nàng biết trước tử thần đang đến, cho nên nàng ăn mặc rất chỉnh tề, rửa mặt, chải đầu vô cùng khoan khoái, sạch sẽ, nhẹ nhàng. Nàng còn trang điểm một lớp son phấn mỏng manh, giống như vẫn giữ được cái kiều diễm tươi đẹp mà ngày thường hay lui tới. Nàng ăn mặc theo phong cách gia hương Lý Triều, lại thắt bím tóc ngay ngắn chỉnh tề, lại đeo trang sức như cái ngày của vài chục năm về trước, cái ngày mà nàng bước vào vương phủ mà trở thành thị thiếp. Cung nữ hầu hạ Ngọc Nghiên lâu nhất là Lệ Tâm đến Dực Khôn cung báo tang cho Như Ý biết. Nàng khóc nói, lúc buổi trưa, Quý Phi nương nương lệnh cho nô tỳ rửa mặt chải đầu của Quý Phi. Nô tỳ còn tưởng rằng nương nương nghe lời khuyên của Hoàng hậu nương nương mà cũng đã nghĩ thoáng. Ai ngờ lúc rửa mặt chải đầu xong, nương nương nói muốn yên lặng một mình một chút. Lúc buổi chiều, chúng nô tỳ đưa bữa tối đến thì mới phát hiện nương nương không còn thở nữa rồi. Lúc này Như Ý đang tháo trang sức trên đầu xuống và chờ hoàng đế đến. Nàng nghe được tin này, thần sắc bình tĩnh, không chút gợn sóng. Có một tia vui mừng mà đau đớn sắc bén xẹt qua tim. Một lúc lâu sau, nàng mới chậm rãi hỏi, lúc Gia Quý Phi ra đi im lặng lắm sao? Lệ Tâm nói, rất im lặng, giống như lúc đi ngủ bình thường, trên mặt còn mang theo nụ cười. Như Ý yên tĩnh một lát rồi nhẹ nhàng xua tay, ngươi đi bẩm báo cho hoàng thượng đi, nói Gia Quý Phi đã ra đi trong yên bình. Lệ Tâm khóc lóc lui xuống. Như Ý chậm rãi bước đến bên cửa sổ, bên ngoài tuyết rơi không ngừng, lại có miếng tuyết động trên cành lá rơi xuống bạch bạch, giống như Ngọc Nghiên cẩm tú cả đời. Cuối cùng vẫn có kết cục rơi xuống như vậy. Ngày hôm sau là ngày 16 tháng 11, ông trời cũng ngừng tuyết mà thay vào đó mưa rơi tí ta tí tách xuống đất. Như vậy trời đã rét lạnh mà lại đổ cơn mưa thì càng khiến cho tâm tình con người thêm hậm hực. Tô Lục Quân, Yến Uyển và Hải Lan là các phi tần có địa vị cao, cho nên đã sớm đến Dực Khôn cung vấn an. Hoàng đế ngồi bên cạnh Như Ý, hai người đều u sầu không vui. Tất nhiên các tần phi cũng đã sớm nghe tin Kim Ngọc Nghiên tạ thế. Tuy rằng lúc còn sống không có ai yêu thích Kim Ngọc Nghiên, nhưng mà khi các tần phi gặp mặt nhau thì cũng khó tránh việc thổn thức vài câu, cũng muốn trấn an đế hậu. Lời nói đều hàm chứa tỉ muội tình thâm. Hốc mắt Yến Uyển hơi đỏ, sáng hôm nay trời cũng đổ mưa, e là ông trời cũng đau lòng việc Gia Quý Phi chợt tạ thế, cũng đau lòng giống như chúng ta vậy. Nàng nói xong thì đang muốn khóc thành tiếng, thì Như Ý thản nhiên nói, ở đây cũng không có gì đáng khóc. Nếu muốn khóc thì các muội hãy đến trước linh tiền của Gia Quý Phi mà khóc đi. Hải Lan niệm một câu Phật hiệu A Di Đà Phật, rồi chỉ lẳng lặng cúi đầu. Lục Quân liền thở dài, Gia Quý Phi cũng là sai lầm, rốt cuộc ép buộc chính mình và cũng ép buộc hài tử. Nếu như biết an phận thì cũng không đến mức phải bẻ gãy phúc khí của mình, rơi vào kết cục như vậy. Như Ý liền quay đầu nhìn hoàng đế nói, mặc dù Gia Quý Phi lúc còn tại thế vẫn không an phận, nhưng nếu đã chợt tạ thế như vậy thì hậu sự cũng nên làm tốt một chút, không vì điều gì khác mà là vì nàng ấy ở trong hậu cung cũng có vị phân cao, mà cũng là người đã từng sinh dưỡng hoàng tự. Hoàng đế gật đầu, mọi người đều nhìn rõ đôi mắt thâm đen của hoàng đế. Ai cũng biết đêm qua hoàng đế ngủ không ngon giấc. Yến Uyển nhẹ nhàng khuyên nhủ, hoàng thượng đau lòng Gia Quý Phi tỷ tỷ, chắc đêm qua ngủ không được ngon giấc. Thần thiếp đã sai người mang chén súp đến đây rồi, dù có tốt xấu gì cũng mong hoàng thượng hãy vui vẻ lên ạ. Hải Lan yên lặng liếc mắt nhìn Yến Uyển một cái rồi thở dài. Rốt cuộc lệnh phi cẩn thận đến Dực Khôn cung của hoàng hậu nương nương mà vẫn còn nhớ mang theo chén súp cho hoàng thượng. Yến Uyển dịu dàng nói, đêm qua là đêm rằm 15, nhất định hoàng thượng ở Dực Khôn cung, cho nên đây cũng là chút tâm ý của muội muội, nếu là dư thừa thì xin Du Phi tỷ tỷ chỉ giáo. Lục Quân lấy khăn tay lau nước mắt, chậm rãi nói, tâm ý của lệnh phi muội muội như vậy thì sao có dư thừa được chứ? Chỉ là ở Dực Khôn cung này của hoàng hậu nương nương, cái gì cũng đều được chiếu cố chu toàn, lệnh phi cần gì phí tâm sức vào nấu súp chứ? Dù sao thì hãy nên chú tâm vào long thai của muội muội mới là quan trọng nhất. Lục Quân là người có nhiều năm kinh nghiệm, tất nhiên lời nói có nặng nhẹ. Yến Uyển kinh sợ đứng dậy nói,
Hoàng hậu nương nương thứ tội, thần thiếp vô tâm chi thất, thỉnh nương nương khoan thứ. Nói thêm ở đây, vô tâm chi thất nghĩa là làm gì đó sai sót vì vô tâm, chứ không phải là cố ý. Như Ý không kiên nhẫn, khẩu khí lại thản nhiên. Gia Quý Phi vừa mới tạ thế, vẫn còn đang ở trên trời cao mở mắt nhìn xuống. Nếu các tỷ muội đã đến đây rồi, thì cũng nên thương lượng bàn bạc chuyện tang nghi Gia Quý Phi mới đúng. Có như vậy thì mới thể hiện được tình cảm tỷ muội. Nếu lúc này mà còn ghen tuông như vậy, bổn cung sợ không chỉ linh hồn của Gia Quý Phi ở trên trời cảm thấy bất an, mà ngay cả trong lòng hoàng thượng cũng bất an theo. Lời này vừa nói xong, Lục Quân hơi biến sắc, cùng với Yến Uyển quỳ xuống. Hoàng đế nói, đứng lên hết đi. Hắn dứt lời liền quay đầu nhìn Như Ý. Theo ý trẫm, Gia Quý Phi cũng đã hầu hạ trẫm hơn 20 năm, lại sinh hạ được 4 vị hoàng tử, có thể nói là tận tâm tận lực. Trẫm cũng đã đi thỉnh an Thái hậu cũng đang rất đau buồn, nên đã hạ chỉ truy phong Gia Quý Phi thành Hoàng Quý Phi. Mọi người vừa nghe lời ấy liền vội vàng quỳ xuống hành lễ. Thần thiếp thay Hoàng Quý Phi tạ ơn Hoàng thượng, tạ ơn Thái hậu. Hoàng đế gật đầu, trẫm cũng đã lệnh cho nội vụ phủ chọn vài cái phong hào rồi, cuối cùng cũng chọn được một chữ Thục, liền truy phong thành Thục gia Hoàng Quý Phi. Thục nghĩa là hiền lành, thùy mị, dịu dàng. Trong lòng Như Ý cười lạnh, hay cho một chữ Thục chăm chọc. Hắn ghét bỏ Ngọc Nghiên như vậy, ghét bỏ đến mức muốn hậu thế chê cười nàng. Như Ý suy nghĩ như vậy thì đã thấy Hải Lan liếc mắt nhìn nàng. Yến Uyển cố gắng nhẫn nhịn ý cười rồi nói, cả đời Hoàng Quý Phi tỷ tỷ hiền thục, Hoàng thượng chọn chữ này quả thật là chuẩn xác. Tâm niệm Như Ý vừa động lại chuyển nhu nói, lúc Thục gia Hoàng Quý Phi còn tại thế thì vẫn yêu thương nhất là các vị hoàng tử, bây giờ Vĩnh Thành đã trưởng thành, lại nhập tự Lý Thân Vương. Tuy rằng Vĩnh Tuyền và Vĩnh Tinh còn nhỏ tuổi, nhưng cũng đều đã hiểu biết, không bằng Hoàng thượng hãy cho bọn chúng một ít ân điển, cũng xem như bọn chúng có cái để dựa vào khi không có Ngọc Nương bên cạnh đi ạ. Hoàng đế nheo mắt, nắm chặt tay Như Ý, ôn nhiên nói, vẫn là hoàng hậu suy nghĩ chu toàn, Vĩnh Thành nhập tự đã trở thành bối lạc, còn Vĩnh Tuyền và Vĩnh Tinh, trẫm cũng sẽ cho bọn chúng tước vị bối tử, lại được các thái phi chăm sóc thì mọi chuyện đều không ngại. Như Ý biết được ngụ ý của hoàng đế là muốn đưa vài tiểu A ca phó thác cho nàng, nên nàng liền đứng dậy nghiêm mặt nói, các thái phi đã ở lâu trong cung, biết rõ lễ nghi, nhất định sẽ chăm sóc chỉ bảo tốt cho hoàng tử. Thần thiếp thân là mẹ cả thì cũng nhất định ở bên cạnh chăm sóc thêm. Thần sắc hoàng đế hơi buông lỏng, có những lời này của hoàng hậu trẫm cũng cảm thấy yên tâm. Hải Lan nhẹ giọng nói, hoàng thượng, tuy rằng Thục gia Hoàng Quý Phi đã mất, nhưng Lý Triều vẫn có đưa tới một vị tống quý nhân, ít ngày nữa sẽ vào cung, thần thiếp phụng chỉ cùng nhau giải quyết lục cung, cho nên thần thiếp muốn hỏi tống quý nhân sẽ ở đâu ạ? Hoàng đế thuận miệng nói, trẫm nhận lấy tống quý nhân cũng chỉ vì tình cảm, nhưng cũng không muốn nhìn nàng ta mà nghĩ đến Gia Quý Phi. Thôi thì cho tống quý nhân ở Viên Minh Viên đi. Như Ý ngẩn người ra, nhân tài mới vừa đi thì trà cũng đã lạnh, nhưng mà vậy cũng tốt. Trong lòng nàng tràn đầy lạnh lùng và vui mừng. Nàng vỗ về cái bụng và suy nghĩ, người hại chết con gái nàng cũng chỉ có thể có kết cục như vậy. Hải Lan nhẹ giọng đáp ứng. Hoàng đế quay đầu nhìn Yến Uyển, lệnh phi, trẫm có chút mệt mỏi, muốn đến Vĩnh Thọ cung của nàng nghỉ ngơi. Yến Uyển vội vàng dạ một tiếng. Hoàng đế lại nói, hoàng hậu và lệnh phi đều đang mang thai, cho nên không cần đi đến tang nghi của Thục gia Hoàng Quý Phi, mọi chuyện cứ để Thuần Quý Phi và Du Phi xử lý đi. Hai người hạ thấp người tạ ơn. Như Ý hạ thấp người cung tiễn hoàng đế, thì bỗng nhiên nàng nghĩ đến những lời nói trước khi chết của Kim Ngọc Nghiên mà bất giác rùng mình. Nếu theo lời nàng ta nói thì nàng ta không muốn hại chết Cảnh Hủy và Lục công chúa, thì rốt cuộc ai đã hãm hại, còn ai vào đây nữa chứ? Cái ý niệm như vậy xuất hiện trong chớp mắt mà đã khiến cho toàn thân lạnh đến xương cốt. Nàng không dám nghĩ đi nghĩ lại mà chỉ đem một chút tình cảm thương hại. Chậm rãi phun ra. Hoàng thượng, Thục gia Hoàng Quý Phi là tôn nữ vương thất Lý Triều, bây giờ chợt tạ thế như vậy, hoàng thượng cũng đã truy phong nàng ta thành Hoàng Quý Phi, cũng như gia phong hoàng tử, thì cũng nên truyền những tin đó đến Lý Triều đi ạ. Coi như Thục gia Hoàng Quý Phi
cũng đã đạt được tâm nguyện, ban thưởng cho nàng ấy vinh diệu. Hoàng đế vốn mới bước ra ngoài cửa điện vài bước thì nghe Như Ý thỉnh cầu như vậy, bất giác dừng bước. Yến Uyển vội vàng đỡ lấy cánh tay hoàng đế, ôn nhu nói: Hoàng hậu nương nương đã nghĩ đến Hoàng quý phi như vậy thì hoàng thượng cũng nên thành toàn tâm ý của nương nương đi ạ. Hoàng đế quay đầu nhìn vào đôi mắt Như Ý, hơi gật đầu nói: Nếu hoàng hậu có tâm như vậy, trẫm sao không thể thành toàn được chứ? Vì thuộc gia Hoàng quý phi, trẫm nhất định sẽ làm những việc có thể, miễn là đừng để người bên ngoài nói trẫm là người lạnh bạc. Sau khi hoàng đế rời đi, Như Ý dặn dò Lục Quân chuyện hậu sự của Ngọc Nghiên, rồi chừa lại Hải Lan bên cạnh mình. Hai người đi vào Noãn Cát. Dung Bội đưa trà bánh dâng lên, rồi lệnh cho cung nhân lui xuống. Hải Lan bưng chén nước trà đưa tới trước mặt, ôn nhu nói: Tỷ tỷ, chuyện hôm nay hiển nhiên hoàng thượng muốn truy phong theo ý mình. Tỷ tỷ lại thỉnh cầu ân điển kia, chỉ sợ khiến hoàng thượng mất vui. Nàng cảm thấy nghi hoặc, tỷ tỷ luôn có ác cảm với Kim Ngọc Nghiên, thì sao hôm nay lại cầu tình cho nàng ta, bảo toàn cái thể diện cuối cùng của nàng ta sau khi chết vậy ạ? Như Ý uống một ngụm trà nóng thì mới cảm thấy lòng ngực ấm áp lên một chút. Làm sao bổn cung không biết điều này chứ? Kim Ngọc Nghiên đã chết thì tất cả những thứ ban cho ở phía sau cũng chỉ là hư danh. Bổn cung không phải sợ người đời nói hoàng thượng là người lạnh bạc, chỉ là... Nàng cười lạnh. Tam Bảo cũng đã tra rõ, cái người nằm trong quan tài đưa đến tỉnh An Trang Tử trong cung không phải là Kim Ngọc Nghiên. Hải Lan cả kinh mở to hai mắt: Vậy đó là ai? Như Ý vỗ về cái trán nói: Có một quan nữ tử đã từng hầu hạ hoàng thượng ở Viên Minh Viên cũng vừa mới qua đời, cho nên mới đổi quan tài cho Kim Ngọc Nghiên. Hải Lan cười nói: Xem ra nữ tử đó có phúc khí, từ nay về sau hưởng được hương khói, lại có được tang lễ trọng thể của Hoàng quý phi. Như Ý mỉm cười khoái ý, nhưng lại thở dài một tiếng. Kim Ngọc Nghiên sắp chết, nhưng tuyệt không thừa nhận có ý định dùng phú quý hại chết Cảnh Hủy của bổn cung. Người sắp chết đều luôn nói thật, nếu nàng ta nói thật thì... Hải Lan chợt rùng mình, nếu không phải nàng ta thì còn có ai nữa chứ? Là lệnh phi, là Khánh quý nhân, là Tấn quý nhân, còn có ai nữa chứ? Bên môi Như Ý chứa một tia do dự. Nếu chúng ta sai lầm thì... Bắt đầu từ chuyện Vĩnh Tuyền ngã ngựa thì đã có người tính kế bên trong. Ngay cả Kim Ngọc Nghiên, ngay cả bổn cung và hãn phi đều rơi vào cái kế đó. Sắc mặt của nàng càng lúc càng khó coi, như sắp vỡ tan. Người có tâm tư như vậy thật sự là âm độc đáng sợ. Hải Lan thấy Như Ý hít thở càng lúc càng dồn dập, cho nên vội khuyên nhủ: Tỷ tỷ đừng suy nghĩ quá nhiều, cũng đừng thương hại Kim Ngọc Nghiên uổng mạng. Lời này khó nghe nhưng quả thật nàng ta cũng không uổng mạng. Tranh đấu cả đời, tính kế cả đời, lúc nào mọi nơi cũng đều là kẻ địch của tỷ tỷ. Huống chi Ngũ công chúa và Lục công chúa chết yểu, rốt cuộc nàng ta cũng không thoát được can hệ, cho nên chết cũng không oan uổng gì. Như Ý nói, ngày đó Kim Ngọc Nghiên nổi điên, muốn bổn cung thề với nàng ta. Có phải chúng ta đã hãm hại hài tử của nàng ta hay không? Kỳ thật nếu bỏ qua chuyện Vĩnh Tuyền ngã ngựa thì chúng ta cũng đã tính kế với Vĩnh Thành. Hải Lan bình tĩnh nói: Tỷ tỷ, muội muội cũng đã thề nguyện, nếu có báo ứng xảy ra thì cũng chỉ báo ứng trên người một mình muội muội, tỷ tỷ không có liên quan gì. Nàng yêu quý vỗ về chiếc bụng của Như Ý: Tỷ tỷ lại sắp sinh. Khâm Thiên Giám cũng nói đây là hài tử mang điềm lành, cho nên tỷ tỷ không cần suy nghĩ đến những điều xấu làm gì. Như Ý im lặng một lát chậm rãi nói: Đúng là cái chết của Kim Ngọc Nghiên không oan uổng gì. Lúc Kim Ngọc Nghiên còn trẻ lại có tính tình háo thắng, tranh cường, cái gì cũng đều phải đứng đầu. Cái tính tình này nếu còn ở lúc trẻ thì còn có vẻ mạnh mẽ khả ái, nhưng khi về già mà vẫn còn giữ tính tình như vậy thì cũng quá là chanh chua. Thường ngày lại vì một chút chuyện nhỏ với người bên ngoài mà gây ra nhốn nháo không yên, khiến người ta ganh ghét. Hải Lan lấy một miếng bánh bỏ vào trong miệng rồi thấp giọng nói: Đúng vậy, rốt cuộc cũng là hoàng thượng cảm thấy không vui khi tiền triều nhắc đến việc lập thái tử. Cả đời Kim Ngọc Nghiên đều nghĩ đến việc tranh đấu cho con trai mình có được ngôi vị thái tử, cuối cùng lại chết vì điều này. Như Ý khẽ than một hơi, chậm rãi uống một ngụm nước trà nói: Hoàng thượng vẫn còn đang trẻ trung khỏe mạnh, tuổi xuân đang thịnh, tiền triều lại nói chuyện đó không phải là cái tát dành cho hoàng thượng sao? Hoàng thượng vẫn luôn khoan hậu với hậu cung, nhưng nếu có tâm tư về ngôi vị hoàng đế thì lại trách phạt rất nặng.
Chúng ta đều đã có con trai, thì về sau cũng nên cẩn thận hơn nữa, đừng để cái miệng lưỡi bị rơi xuống. Hải Lan nhìn Như Ý, tin tưởng mà gật đầu. Hai người cùng nhau nhìn mưa phùn rơi ngoài cửa sổ, nhất thời không nói điều gì mà cũng chỉ yên lặng ngắm nhìn.